Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình xin phép chia sẻ đến mọi người cái phương pháp giúp giảm ho, chữa ho, sổ mũi cho bà bầu và cho em bé. Trường hợp của mình đưa ra là những trường hợp vừa mới chớm ho, ho cấp ha. Còn nếu chữa ho do viêm họng thì các bạn cũng có thể áp dụng cách này, nhưng mà để hiệu quả hơn thì nó sẽ sử dụng một bộ huyệt khác. Thì cơ duyên mình biết đến diện chẩn là lúc mình mang thai em bé khoảng 5-6 tháng, thì lúc đó không biết sao mà mình ho rất là nhiều và đi khám bác sĩ, thì bác sĩ nói với mình đó là do em bé mọc tóc ở trong bụng nên gây ngứa. Rồi thì khi đó là mình về mình search trên YouTube đó, là mình search là chữa ho cho bà bầu không dùng thuốc, thì may mình tìm ra được video của cô Ngọc Anh, và cô đã hướng dẫn dán những cái bộ huyệt ở trên mặt á, thì thực sự là rất là bất ngờ luôn. Khi mà dán ở trên mặt, dán chưa xong nữa thì mình đã cắt ngay cơn ho, và từ đó mình yêu diện chẩn và mình tin diện chẩn từ đó. Thì bây giờ là cái cách mình thực hiện ha, mình sẽ hướng dẫn lại các bạn như sau. Cái thứ nhất, bước thứ nhất đó là mình dụng cụ nó là một cái cao nóng. Mình dùng là cao cúc vàng như thế này, hoặc các bạn có thể dùng cao bạch hổ, nhưng đối với em bé thì các bạn có thể dùng dầu tràm ha, để cho cái độ nóng nó nhẹ lại. Dụng cụ nữa là nếu có dụng cụ diện chẩn thì bạn có thể sử dụng đó là que giò diện chẩn như thế này. Còn nếu không có nữa, các bạn là dùng bất kỳ cái vật liệu nào nha, là đũa inox hoặc là đũa nhựa, hoặc là đây là chuôi tai nghe điện thoại nha các bạn. Đấy, các bạn sẽ dùng cái đầu này để ấn huyệt. Còn nếu không nữa thì ngón tay thôi, không cần nữa, không cần các dụng cụ khác đó nữa. Ngoài ra thì nếu được nữa thì dùng đây là búa mai hoa, nếu các bạn có thì càng tốt, không có thì mình dùng ngón tay của mình để gõ thôi cũng được nha các bạn, không thành vấn đề. Bước thứ nhất là mình cho cao vào khu vực cổ tay như thế này ha, và mình trà nóng tự mình trà ha, mình cho cao vào đây mình trà. Nếu có em bé mà em bé chưa biết đường làm như thế này á, thì mình sẽ trà nóng trên cổ tay của con như vậy ha. Đó, mình trà trong vòng khoảng 1 đến 2 phút. Và bước thứ hai là cũng thấm ít dầu nóng, cao nóng, và mình sẽ xoa nóng lòng bàn tay của mình như thế này. Mình vuốt cổ họng, vuốt cỡ 1 đến 2 phút ha. Còn nếu trường hợp mà em bé đang ngủ, không muốn là em bé giật mình, thì mình sẽ xoa nóng thế này và ớp vào cổ họng cho con 1 đến 2 phút ha. Rồi tiếp tục xoa nóng và chà nóng sau cổ gáy. Tiếp tục chấm một ít cao, xoa nóng. Và đây mình ví dụ đây là lòng bàn chân, thì mình sẽ xoa nóng cái cổ ngón chân cái này và xoa ở phần trên của lòng bàn chân ha. Đấy, đây là phản chiếu vùng phổi. Xí nữa mình sẽ chiếu cho các bạn cái hình để xem cho rõ nha. Và tiếp tục xoa nóng kỹ cái lòng bàn chân nha, cỡ 2 đến 3 phút nha. Rồi sau đó xoa nóng tay một lần nữa và xoa nóng trước ngực như thế này. Đấy, và xoa nóng phần sau lưng, vùng phổi sau lưng. Đấy. Và nếu được các bạn sẽ cắt dụng cụ tiếp theo mình quên nhắc, đó là cao salapat nha, cao salapat đây. Và mình sẽ dùng kéo và mình cắt từng miếng nhỏ nhỏ như thế này, khoảng chừng này, khoảng từ đối với em bé thì khoảng từ 5 đến 5 mi thôi, hình vuông nha, 5 mi. Và kích thước những miếng cao nhỏ để xí nữa mình dán trên mặt đó là khoảng từ 2 đến 3 mi. Em bé thì khoảng 2 mi, người lớn thì 3 đến 4 mi ha. Đó, thì mình sẽ dán huyệt ở trên lưng và trước ngực. Mình sẽ chiếu cái hình để các bạn cùng nắm nha. Bước tiếp theo là mình cũng xoa nóng này mình chà ấm hai bên sườn mũi. Đối với mẹ mang bầu á, mình làm động tác này nhẹ nhàng thôi. Đấy, xoa nóng này, mình chà nóng cái ngón tay trỏ của mình này
Chà nóng thế này ha. Nếu em bé sợ em bé giật mình ha, mình có thể chà nóng đi, mình áp như vậy cỡ 1-2 phút cho con, để làm sao để vùng hai bên sườn mũi nó sẽ ấm nóng ha. Rồi tiếp tục mình chà nóng cái phần này đấy, tiếp tục cứ mỗi vùng này là mình chà nóng 1 phút nha. Rồi tiếp tục chà nóng tay và chà trước mang tay như thế này 1-2 phút. Đối với người nào mà bị viêm xoang á, thì làm cái bước chà nóng trước mang tay này cứ 2 tiếng chà một lần thì mình sẽ thấy được cái dấu hiệu của viêm xoang nó giảm hẳn đi. Các bạn hãy thử mình giảm sổ mũi cho bé, mình chấm một ít cao nóng ở trong đầu ngón tay thế này và mình vuốt ngược lên hai cái đường từ đầu chân mày, mình vuốt ngược lên như thế này cho bé này. Đấy. Đấy, vuốt ngược lên như thế này ha. Rồi tiếp theo mình sẽ đến bước là dán. Mình muốn tác dụng mạnh hơn thì mình có thể bấm cái huyệt đó xong rồi mình dán cao. Còn nếu không, bữa trước thì mình không cần bấm huyệt, bởi vì nhiều khi em bé không cho phép, với lại thì đối với mình lúc mang bầu á, thì mình không có bấm huyệt ha. Nhưng mà muốn tác dụng mạnh hơn á, thì mình có thể bấm huyệt bằng các công cụ hồi nãy, bằng ngón tay này, hoặc là bằng đầu giò diền chẩn, hoặc là bằng cái đầu chuôi điện thoại như thế này, đúng không? Rồi các huyệt mình sẽ bấm như sau. Huyệt số 8 chính giữa tròng đen con mắt. Đây, tuyến dọc trên đường chính giữa sống mũi, chiều ngang là chính giữa tròng đen con mắt nha các bạn. Rồi sau đó mình dán lên huyệt số 8, dán chính giữa ha. Đó, như thế này. Tiếp tục huyệt số 2, huyệt 12 là từ huyệt số 8 đi kéo ngang qua ngay sườn mũi, thì nó cách huyệt số 8 khoảng 2-3 mm. Dán bị lệch huyệt không sao nhé các bạn, nó vẫn có tác dụng, đừng có lệch quá là được nha. Đấy, huyệt tiếp theo là huyệt 14 ở dưới dái tai. Huyệt tiếp theo là huyệt 275 ở mi tóc mai kéo xuống ngang với huyệt 14, giao đó là mình nhích lên khoảng 1-2 mm là huyệt 275. Cái huyệt này hơi khó dán, mình dán cả hai bên nha các bạn. Mình sẽ chiếu cái hình vị trí huyệt lên, các bạn đừng yên tâm nhé. 277 thì chính giữa huyệt 275 và huyệt 14 kéo xuống cỡ 3 mm, 3-4 mm là huyệt 277. Rồi huyệt tiếp theo là huyệt 73 dưới hốc mắt. Ngay chính giữa mắt và dưới hốc mắt. Huyệt tiếp theo là huyệt số 3 đỉnh cánh mũi kéo ngang qua chính giữa tròng đen con mắt kéo xuống. Huyệt tiếp theo là huyệt 61 đỉnh cánh mũi hai bên. Dán thế này cái mặt mình sáng hay hơn không các bạn? Rồi huyệt 61. Tiếp theo là huyệt 38. Huyệt 38 là huyệt kích thích kháng sinh nội sinh. Cười này, nếp nhăn miệng cười này, chính giữa nhân trung kéo ngang qua. Huyệt 38. Huyệt này tiêu viêm rất là tốt nha các bạn. Ngoài ra nếu như mà trẻ có bị sốt á, thì các bạn có thể là làm hạ sốt cho trẻ bằng
cách vẽ 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết trước để nâng cao cái sức đề kháng ha. Ở video trước chữa đau mắt đỏ mình có hướng dẫn rồi nên video này mình sẽ không hướng dẫn nữa nha. Các bạn có thể comment ở dưới để mình có thể gửi link cho các bạn. Tiếp theo 51. Đấy, huyệt 51 là huyệt đây là huyệt thấp nhất của đường cong ổ cầm. Các bạn sẽ giao với dưới đáy cầm á, mình sẽ chia làm đôi và mình đi ngang qua, lấy trung điểm đi ngang qua đấy, và mình giao đường dọc, tuyến dọc là dọc theo khóe mắt kéo xuống. Đấy là hai huyệt 51. Đó các bạn. Vậy là mình đã kết thúc xong cách dán huyệt ở trên mặt. Ngoài ra mình sẽ dán bổ sung thêm các huyệt ở trên cổ tay như thế này, xoa nóng này, mình dán trên cổ tay như thế này ha. Và đối với ngón chân cái thì mình sẽ dán như thế này ở dưới cổ ngón chân cái á. Rồi có một huyệt dũng tuyền ở dưới lòng bàn chân, mình sẽ chụp hình lên cho các bạn để các bạn thấy nha. Các bạn cứ tự tin mà áp dụng nha, bởi vì lúc mình mang bầu hoàn toàn không dùng thuốc và mình đã dùng cách này và đã cắt ngay cơn ho. Đối với trường hợp mà ho do viêm họng á, thì sẽ có phác đồ khác về huyệt, bổ sung thêm cái huyệt tiêu viêm cho nó. Nếu như mà trẻ mới bắt đầu chớm ho á, mình áp dụng cái phương pháp này liền thì sẽ cắt ngay liền cơn ho cho trẻ và trẻ không còn bị nặng hơn nữa. Thì các bạn hãy áp dụng cái cách này nhé. Rồi gửi cái kết quả dưới comment giúp mình nhé. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi kênh của mình. Cảm ơn các bạn. 2660.